Quý anh Đô xin chào anh em và các bác. Hôm nay 27 Tết rồi nhưng mà quý anh Đô vừa về đợt loa cuối cùng, loa lời ôm một bát 20 một tép kèn để cho anh em thêm vào hát karaoke cho hay. Về được 6 cặp anh em nhé. Đấy, combo cả loa bát 30 và loa lời ôm tuyệt vời luôn đấy. 6 cặp loa ôm, một bát 20 một tép kèn, hàng Anh Quốc xịn anh em nhé, hàng bãi xịn này. Đợt loa cuối cùng về để phụ anh em. Anh em ở gần thì mua được, thì ở xa thôi phải ra riêng thôi nhé. Tuyệt vời luôn, nó ôm Anh Quốc. Một bát 20 một tép kèn cực kỳ hay luôn. Tép kèn anh em nhé, bát 20 để của anh cho em xem nội thất của em nó này. Này, bát 20 đây, một tép kèn tuyệt vời luôn. Tép kèn về cho xem mặt sau của tép kèn. Chất chưa, chất lừ luôn, hàng xịn nhìn khôn tuyệt vời, chất lừ luôn. Tép kèn em nó bát tuyệt vời luôn. Ôm một bát 20 một tép kèn. Trong video clip của anh nhau nói giá luôn cho anh em cân đối tài chính. Giá của em nó 3.100.000 bao ship toàn quốc anh em nhé. 3.100.000 bao ship toàn quốc cho anh em. Được cặp loa lời ôm tuyệt vời luôn. Đấy. Đi với song song combo với bộ bát 30 này, một tép kèn này thì tuyệt vời anh em nhé. Đấy. Loa lời ôm chất tây luôn, rất đẹp. Về cho anh trên mặt sau của nó. Công suất 100W anh em này. Ôm cái S3, model cái S3. Đấy. Hàng bãi xịn. Đấy. Anh em có thể liên hệ số điện thoại 0915 51994 được tư vấn và giá cả tốt cho anh em. Bây giờ anh em ở gần mua được, chứ ở xa thì chịu thông cảm để ra riêng anh em nhé. Chúc anh em ăn Tết vui vẻ. Xin tạm biệt.